Chào các bác, em Dũng Nam Vinh Auto. Hôm nay bên Nam Vinh Auto em về Hyundai i10 2019 màu bạc nguyên, chưa hề đổi màu, keo chỉ nguyên, zin từng con ốc luôn, từ ốc trần cò độ đi. Xe này thì em sẽ giới thiệu sơ qua như vậy, rồi các bác xem sơ qua video này. Nếu cần em quay chụp kỹ chỗ nào thì cứ liên hệ số điện thoại trên màn hình. Em cảm ơn.